Phim mới Triệu Lệ Dĩnh đã được thay thế bởi Tiểu Chu Kiều và Lâm Canh Tân đã được thay thế bởi Lý Vân Dui. Liệu các bạn vẫn sẽ xem phần tiếp theo này? Ngày 18 tháng 3, buổi họp báo ra mắt phim Tái sinh trên băng hồ được tổ chức tại Liên hoan phim và truyền hình quốc tế Hồng Kông. Nhà sản xuất Trương Mạnh xuất hiện cùng Hoàng Dương Thiên, Trương Khang và Hạ Mạnh thông báo rằng phần tiếp theo của Công chúa sứ giả dự kiến sẽ được phát hành vào tháng 4. Trong một cuộc phỏng vấn tại buổi họp báo, Hoàng Dương Thiên đã nói về tầm nhìn của mình đối với nhân vật Chu Kiều, cho rằng mục tiêu cuối cùng của nhân vật này không phải là trả thù hay tình yêu, mà là một người theo chủ nghĩa lý tưởng theo đuổi sự bình đẳng và tự do. Cô ấy cũng phân tích rất chi tiết mối quan hệ giữa Chu Kiều và hai nam chính, Gia Cát Lượng là người thầy cứu rỗi, còn Yên Tấn là người bạn thời thơ ấu đầy nhiệt huyết. Khi được hỏi cô ấy yêu ai hơn, cô ấy trả lời thẳng thừng: tôi yêu sự nghiệp của mình hơn. Những lời này khiến nhiều người nhớ đến câu thoại kinh điển của Triệu Lệ Dĩnh: tôi sẽ đưa anh về nhà, một câu thoại đã khắc sâu vào tâm trí họ. Cả hai đều vào vai Chu Kiều, nhưng một người thể hiện sự bướng bỉnh ra bên ngoài, trong khi người kia luôn nói về lý tưởng. Tái sinh trên hồ băng về cơ bản là điệp viên công chúa 2, với cốt truyện tiếp nối ngay sau tập cuối mùa đầu tiên. Yuen Duê giả chết và được tái sinh sau khi rơi xuống hồ băng. Chu Treo được Yan Sun cứu nhưng họ chia tay, và cuối cùng Chu Treo hợp tác với Chut Duê tái sinh để dẹp loạn. Điểm khác biệt duy nhất là tên nam chính được đổi từ Yuen Duê thành Chut Duê. Cấu trúc nhân vật cơ bản vẫn giữ nguyên. Điểm khác biệt lớn nhất nằm ở dàn diễn viên. Triệu Lệ Dĩnh, Lâm Ân Nhân, Lý Tần và Đỗ Tiêu đều vắng mặt, được thay thế bởi một thế hệ hoàn toàn mới: Hoàng Dương Thiên, Lý Vân Dui và Trương Khang. Điều thú vị là Hoàng Dương Thiên thực chất là một gương mặt quen thuộc. Cô bé chính là người đóng vai Chu Kiều lúc nhỏ trong bộ phim Công chúa Điệp năm 2017. Nhà sản xuất Trương Mạnh cho biết một trong những lý do khiến phần tiếp theo mất 8 năm để quay là để chờ Hoàng Dương Thiên trưởng thành. Ý kiến của khán giả về sự thay đổi diễn viên này vô cùng trái chiều. Một số người lạc quan tin rằng việc Hoàng Dương Thiên khắc họa Chu Kiều từ 7 đến 18 tuổi chính là một lễ trưởng thành 10 năm và sự gắn kết của cô với nhân vật sâu sắc hơn bất kỳ ai khác. Hơn nữa, cách diễn giải Chu Kiều của cô thực sự sâu sắc khái niệm bình đẳng và tự do, phù hợp với các giá trị hiện đại hơn là sự trả thù đơn thuần. Nhưng nhiều người khác lại hoài nghi, nhân vật Chu Kiều của Triệu Lệ Dĩnh đã in sâu vào máu thịt cô ngày ấy. Cô đã chiến đấu với bầy sói trong bộ quần áo rách rưới, người đầy máu nhưng vẫn đứng vững, và tiếng kêu tôi sẽ đưa các người về nhà của cô đã làm rơi nước mắt vô số người. Một số cư dân mạng cho rằng Triệu Lệ Dĩnh đã mãi mãi gắn liền cái tên Chu Kiều với mình. Thực tế, có quá nhiều ví dụ về các phần tiếp theo thất bại sau khi thay đổi diễn viên. Sau khi Chu Ký bị thay thế trong Young Justice Bao, danh tiếng của bộ phim giảm sút qua từng phần. Sự ra đi của Dương Tử trong Home with Kids đã làm thay đổi hoàn toàn không khí gia đình, và việc thay thế Lý Nguyên Phương trong Detective D đã vấp phải sự phản đối rộng rãi từ khán giả. Những bài học này rất rõ ràng, nhưng các nhà đầu tư dường như vẫn ưu tiên lợi nhuận. Lương của Triệu Lệ Dĩnh quá cao, thay thế cô ấy bằng một người mới sẽ tiết kiệm tiền và tăng lượng người hâm mộ. Hoàng Dương Thiên đã có một bước tiến vượt bậc từ vai diễn Chu Kiều thời trẻ cách đây 7 năm đến nay đảm nhận những vai chính, hoàn thành một lễ trưởng thành kéo dài 10 năm. Chu Kiều của Triệu Lệ Dĩnh là nỗi ám ảnh trên hồ băng, trong khi Chu Kiều của Hoàng Dương Thiên là sự tái sinh sau khi rời khỏi hồ băng. 9 năm đã trôi qua giữa hai bộ phim, và cuối cùng Yuen Duê cũng được kéo ra khỏi nước, chỉ có người kéo anh ta ra là thay đổi. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân chia sẻ về Giữ Phượng Hành, họ đã khóc từ sáng đến tối trong suốt quá trình quay cảnh cuối. Bộ phim truyền hình Thần thoại Phương Đông với Phượng Hoàng do Đặng Khắc đạo diễn, với kịch bản do Cửu Lục Phi Tương viết, Triệu Lệ Dĩnh sản xuất, cùng sự tham gia diễn xuất của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Củng Tân, cùng Xin Vân Lai, Hà Vũ, Lý Gia Kỳ, Thiên Lý và nhiều diễn viên khác trong các vai phụ, vừa mới được công chiếu. Bộ phim kể về câu chuyện của Sen Ly, do Chao Lia Hinh thủ vai, nữ thần của cõi linh giới, người bị thương và rơi xuống trần gian khi cố gắng trốn tránh cuộc hôn nhân sắp đặt. Tình cờ, cô gặp Sinh Chư, do Lâm Canh Tân thủ vai, vị thần cổ đại cuối cùng xuống trần gian để trải nghiệm cuộc sống. Hai người cùng nhau du hành qua ba cõi và bắt đầu một câu chuyện tình yêu thần thoại mới đầy sức mạnh, cuộc sống thường nhật và quyền năng phi thường. Sau khi phát sóng, chương trình đạt thứ hạng cao trong nhiều bảng xếp hạng lượng người xem khác nhau. Ngày 20, hai diễn viên chính Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Cầu Tinh trong một cuộc phỏng vấn đã chia sẻ về cảnh quay đáng nhớ nhất của họ. Họ cho biết đó là cảnh quay cuối phim. Lâm Cầu Tinh nói: chúng tôi thực sự đã quay cả ngày, rất vất vả, chúng tôi khóc từ sáng đến tối, khóc trong từng cảnh quay. Sau đó, nhìn Triệu Lệ Dĩnh bên cạnh, anh nói thêm: chúng tôi hoàn toàn bị nước mắt nhấn chìm. Đêm đó, đó là một cảnh quay rất đau lòng. Triệu Lệ Dĩnh tin rằng trước khi quay cảnh cuối, hai diễn viên luôn có tâm trạng thoải mái và vui vẻ, và mối quan hệ như vậy đã khiến tình cảm của họ càng thêm sâu đậm khi cảnh cuối đến gần, khiến việc chia tay trở nên khó khăn, vì cảnh đó phải quay liền mạch.
nên cảm xúc phải rất mãnh liệt và có lẽ cảm xúc đã tích tụ đến một mức độ nhất định, bởi vì cả hai chúng tôi đều có bản sắc và lĩnh vực riêng. Chúng tôi là hai nhân vật mạnh mẽ và việc hai nhân vật mạnh mẽ có chuyện tình cảm và đối mặt với cảm xúc của chính mình có lẽ không đơn giản như vẻ ngoài, bởi vì chúng tôi cũng mang áp lực và có nhiều nhiệm vụ phải vượt qua, bao gồm cả việc bảo vệ phẩm giá của cô ấy, Triệu Lệ Dĩnh nói. Có thông tin cho rằng Giữ Phượng Hành là sự hợp tác thứ hai giữa hai người sau Điệp Viên Công Chúa. Về sự khác biệt trong lần hợp tác này, Lâm Canh Tân thẳng thắn cho biết rằng khi quay Điệp Viên Công Chúa, cả hai chỉ làm quen với nhau ở nửa sau, còn lần hợp tác này thì bỏ qua giai đoạn tìm hiểu đó. Cảnh xuất hiện của Triệu Lệ Dĩnh khá ấn tượng, nữ chính trong vai Thanh Vương của linh giới đã chiến đấu quyết liệt chống lại những binh lính đến bắt giữ cô để chống lại cuộc hôn nhân sắp đặt, và cuối cùng bị thương và rơi xuống trần gian. Trong suốt trận chiến, khuôn mặt của nữ chính đáng lẽ phải thể hiện những cảm xúc tương đối phức tạp như giận dữ, oán hận và quyết tâm. Tuy nhiên, khi máy quay lia đến khuôn mặt của Triệu Lệ Dĩnh, hoàn toàn không có cảm giác về câu chuyện, tất cả những gì khán giả có thể thấy là làn da mịn màng, không tì vết của nữ chính. Sau khi nữ chính rơi xuống trái đất và biến thành gà, cảnh cô ấy lấy lại hình dạng con người, nhờ sự kết hợp của các bộ lọc làm mờ và chỉnh sửa ảnh, khiến khuôn mặt của Triệu Lệ Dĩnh trông giống như những bức ảnh được người hâm mộ chỉnh sửa rất nhiều. Làn da của cô ấy trắng mịn không tì vết, không nếp nhăn và không có lỗ chân lông. Trông cô ấy giống như đang chụp ảnh theo phong cách truyền thống Trung Quốc hơn là đóng phim truyền hình. Khi nữ chính chính thức lấy lại hình dạng con người, bộ lọc làm đẹp càng trở nên phóng đại hơn. Ông bà bắt đầu tự hỏi liệu màn hình có bị mờ hay thị lực của mình đã kém đi. Tại sao ông không thể nhìn rõ khuôn mặt dù ngồi rất gần màn hình? Ngay cả khi đạo diễn quay cận cảnh khuôn mặt của Triệu Lệ Dĩnh, ông vẫn không thể nhìn thấy bất kỳ chi tiết nào trên khuôn mặt cô ấy. Nhờ việc sử dụng các bộ lọc làm đẹp và chỉnh sửa từng khung hình, hiệu quả trông đẹp một cách tự nhiên. Triệu Lệ Dĩnh trông như chỉ mới ngoài 20 và so với những bức ảnh chưa chỉnh sửa gần đây của cô, sự khác biệt về tuổi tác ít nhất là 7 hoặc 8 năm. So với Triệu Lệ Dĩnh, ảnh của Lâm Canh Tân cũng đẹp không kém. Nếu Triệu Lệ Dĩnh trông như đang đeo mặt nạ sau khi dùng bộ lọc làm đẹp và chỉnh sửa ảnh, thì Lâm Canh Tân lại trông như một mannequin dưới ánh nắng mặt trời. Khuôn mặt và cổ của Lâm Canh Tân hiện lên hoàn toàn khác biệt. Khuôn mặt anh không có lỗ chân lông và không có nếp nhăn, mọi chi tiết đều biến mất, nhưng cổ anh vẫn có kết cấu da bình thường. Ban đầu, hình ảnh của Lâm Canh Tân khá rõ nét, dù khuôn mặt anh trông hơi giống đeo mặt nạ. Tuy nhiên, những cảnh quay sau đó dường như đã được áp dụng bộ lọc phòng tắm hơi nhằm mục đích khiến khán giả khó nhìn rõ. Tôi xin nói rõ hơn, khi xem chương trình, tôi đã chọn độ phân giải 4K, nhưng hình ảnh bị mờ và khuôn mặt bị làm mịn, nên tôi không thể nhìn rõ bất cứ thứ gì. Càng đi xa, khuôn mặt của Lâm Canh Tân càng trở nên mờ ảo, và ông ba lại một lần nữa nghi ngờ liệu mắt anh ta có vấn đề gì không. Tuy nhiên, những cảnh quay cận cảnh con gà, hình dạng mà nữ chính biến thành sau khi rơi xuống trái đất, và các đạo cụ khác, được tạo ra bằng hiệu ứng đặc biệt, lại rất rõ nét. Trong cùng một cảnh quay, các diễn viên quần chúng được ghi hình rõ nét ở độ phân giải cao, hiển thị từng chi tiết trên khuôn mặt của họ, tạo nên sự tương phản rõ rệt với những cảnh quay mờ nhạt của các nhân vật chính. Ngay cả Đông Sinh, người xuất hiện với vai trò khách mời, cũng có vẻ ngoài tự nhiên với những nếp nhăn, kết cấu da và lỗ chân lông bình thường, đó là vẻ ngoài của một người bình thường. Rõ ràng là Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân đã hy sinh tính chân thực để theo đuổi vẻ ngoài trẻ trung. Cách tiếp cận này của đoàn làm phim chắc chắn sẽ tạo ra sự không nhất quán cho người xem, vì hình ảnh không đồng nhất, lúc mờ lúc sắc nét, tạo ảo giác rằng hai diễn viên chính luôn hoàn hảo, đang ở một thời gian và không gian khác với mọi người. Một mặt, ekip sản xuất quá chú trọng đến phần hình ảnh, nhưng mặt khác một số chi tiết lại được thực hiện qua loa, chẳng hạn như cảnh chết đuối, cảnh dưới nước mô tả nam chính, do Lâm Canh Tân thủ vai, vô tình rơi xuống hồ bơi, nữ chính nhảy xuống cứu anh. Tuy nhiên, hai diễn viên thực tế không hề xuống nước để quay cảnh này, họ chỉ sử dụng máy tạo gió và hiệu ứng đặc biệt. Khi nhân vật nam chính từ từ chìm xuống đáy bể bơi, thân thể anh ta vẫn giữ tư thế thẳng đứng. Trong thế giới thời trang hiện nay, vẻ ngoài thoải mái đang là xu hướng, và tư thế sắp chết đuối của nhân vật chính khiến tôi muốn thốt lên, anh ta chết đuối với vẻ ngoài thư thái đến vậy.